Chào anh em, Sap Game đã quay trở lại rồi đây. Như anh em cũng biết, game thể loại sinh tồn đã có từ rất lâu và hầu như các tựa game sinh tồn đều đã ra mắt có gameplay na ná giống nhau như tìm đồ, xây dựng căn cứ, đối mặt với zombie, vân vân. Và mục đích duy nhất đó là để sống sót. Và tất nhiên rồi, top những tựa game sinh tồn ngày hôm nay, Sap Game giới thiệu đến với anh em cũng có những nhiệm vụ sinh tồn như thế, nhưng lại sinh tồn theo một cách mới lạ độc đáo. Thậm chí anh em sẽ không thể tưởng tượng được là còn có kiểu sinh tồn như thế nữa. Ok, và nói nhiều thì không bằng làm nhiều. Hãy để tôi giới thiệu game cho anh em, còn hay giờ như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Còn bây giờ thì bắt đầu video thế nào. Tựa game đầu tiên đến từ Just for Fun Game vừa cho ra mắt phiên bản thử nghiệm hồi cuối tháng 7 vừa rồi, chính là Dead Wasteland Survival 3D. Vào vai một người may mắn sống sót sau thảm họa, nhiệm vụ của anh em bằng mọi cách phải giữ được mạng sống. Game sở hữu đồ họa 3D chiến đấu góc nhìn thứ ba và với bản đồ thế giới mở vô cùng rộng lớn nên mọi thứ được phác họa vô cùng chân thật và chi tiết. Anh em thậm chí có thể cảm thấy cả mấy bé ruồi baby bâu vào những xác chết nằm la liệt hay bầu không khí đầy ô nhiễm của thế giới sau hậu tận thế. Khác hẳn với những tựa game bắn súng khác là sẽ có một điểm hồng tâm ở trên màn hình để xác định hướng đạn, nhưng với Dead Wasteland Survival 3D thì nói không với điều đó. Có nghĩa là anh em phải có kỹ năng xác định mục tiêu cực chuẩn để không bỏ phí dù chỉ là một viên đạn. Nghe thì khá keo nhỉ, nhưng nó chính là điểm thú vị và độc đáo của tựa game này. Và theo như những tiết lộ từ nhà phát hành Dead Wasteland Survival 3D, sắp tới sẽ có thêm những tính năng hấp dẫn dành cho người chơi như bạn đồng hành, pet, chu kỳ ngày đêm, thanh chỉ số đói và năng lượng, hệ thống sửa vũ khí, nhiệm vụ bảo vệ, hộ tống, săn tiền thưởng. Cùng cho đến khi game ra mắt chính thức nha anh em. Cái tên thứ hai chính là Rise from Disaster, sản phẩm game đầu tay của Wonderland Limited. Ấn tượng đầu tiên của Rise from Disaster chính là chất lượng đồ họa 3D đẹp mắt, kết hợp với góc nhìn 360 độ đầy chân thật. Hiệu ứng kỹ năng hoành tráng cùng với hiệu ứng bối cảnh đặc sắc mang đến cái nhìn rõ nét nhất về một thế giới đầy xung đột, khói lửa và xác chết khắp nơi. Trong game, tất cả người chơi sẽ được hóa thân thành Righteous Form, một nhân vật mặc định của game. Tuy nhiên, điều làm nên sự khác biệt chính là hệ thống vũ khí. Nhiệm vụ của anh em khá là đơn giản, chủ yếu là chiến đấu với những sinh vật kỳ lạ đầy nguy hiểm, thu thập những nguyên liệu cần thiết và tất nhiên điều bất ngờ sẽ luôn đến sau. Khi mà anh em sẽ phải đối mặt với những con boss khủng, lúc này thành bại tại kỹ năng, anh em cần phải cân não hết mình để có thể hoàn thành nhiệm vụ một cách ngon lành nhất. Nếu như yêu thích thể loại nhập vai sinh tồn thế giới mở, zombie, quái vật thì đây sẽ là một sự lựa chọn không tồi đâu. Dead Godland là một tựa game nhập vai hành động phiêu lưu với một thế giới mở đầy mê hoặc. Anh em sẽ được đắm chìm vào những cuộc phiêu lưu tại một thế giới hỗn độn, nơi ma quỷ và các sinh vật huyền bí tồn tại. Game sở hữu đồ họa tuyệt đẹp, âm thanh sống động và câu chuyện sâu sắc. Anh em sẽ được tham gia vào một cuộc phiêu lưu đầy kỳ lạ nhưng cũng gây tò mò không kém. Thế giới mở trong game vô cùng rộng lớn và đầy bí ẩn, đa dạng từ khu rừng rộng, sa mạc cằn cỗi cho đến những ngọn núi treo leo. Mỗi vùng đất đều có những điểm độc đáo, những quái vật nguy hiểm với những phần thưởng hấp dẫn. Game xây dựng một thế giới phức tạp với các nhân vật có tính cách đa dạng. Vì anh em lựa chọn như thế nào, dù là chi tiết nhỏ nhất cũng sẽ ảnh hưởng đến kết quả cuối cùng, nên anh em cần cân nhắc trước mọi quyết định. Bonus thêm cho anh em là Dead Godland hỗ trợ trên nhiều nền tảng khác nhau như PC, console. Hơn thế nữa, chế độ nhiều người chơi, cho phép kết nối và tương tác với đồng đội cũng là một điểm cộng lớn anh em nên thử. Nếu là fan của trò mã sói huyền thoại thì Not Me chắc chắn là tựa game không thể bỏ qua. Là một tựa game hành động bất đối xứng trong chế độ VR, tham gia vào Not Me, anh em được đặt chân lên hòn đảo hoang theo cách quá là may mắn sau vụ rơi máy bay. Vào game sẽ có 4 nhân vật, một người bị mất kiểm soát và trở thành Lost One. Những người khác buộc phải đối mặt với cuộc chiến không chỉ đơn giản là tìm ra Lost One mà còn phải đối mặt với những người đồng đội sẵn sàng phản bội bất cứ lúc nào. Và nhiệm vụ chính của anh em là tìm hiểu bí ẩn đằng sau việc biến mất của những Lost One, tìm cách thoát khỏi hòn đảo đáng sợ này. Là game thủ từng cào phím trên 3 năm thì hẳn nhiều anh em cũng biết tựa game Not Me đã được phát hành tại Trung Quốc vào năm 2020 dưới tên gọi Storm Island. Nếu yêu thích thể loại game chủ đề ma sói, anh em có thể rủ thêm bạn bè thử sức nha. High Energy Hero, cái tên được cho là phiên bản hồi sinh, bản truyền thể trực tiếp của Apex Legends Mobile nhưng được thiết kế cho thị trường Trung Quốc và châu Á. Tựa game được sản xuất bởi Lightspeed Studio và Tencent. So với Apex Legends, High Energy Hero vẫn sở hữu đồ họa 3D đẹp mắt, sống động và đầy màu sắc. Tuy nhiên, sẽ có nhiều cải tiến và đổi mới. Một trong số đó là hệ thống nhân vật đa dạng với những kỹ năng đặc trưng khác nhau, tạo nên sự lựa chọn phong phú cho người chơi. Tencent cũng tiết lộ họ sẽ phát triển thêm các nhân vật dành riêng cho game thủ tại thị trường Trung Quốc. Đội ngũ phát triển sẽ tiếp tục xây dựng lối chơi và cơ chế chiến đấu mới cho High Energy Hero, với danh sách nhân vật ngày càng được mở rộng và sở hữu nhiều khả năng độc đáo hơn. Có nhiều thông tin cho rằng game sẽ được phát hành chính thức vào ngày 31 tháng 10 năm nay. Anh em cùng chờ đợi nha. Cái tên thứ 6 chính là Lost Future. Tựa game được phát hành bởi công ty Social Quantum. Ấn tượng đầu tiên của Lost Future chính là nền đồ họa 3D vô cùng đẹp mắt, chân thực với độ chi tiết cao và cảnh quan bắt mắt. Hình ảnh chuyển động mượt mà.
Điểm nhấn chính mà Social Quantum muốn mang tới cho người chơi chính là thiết kế cực kỳ chất lượng của mấy em zombie. Chúng không chỉ đa dạng về chủng loại mà còn được thiết kế rất chi tiết. Khi zombie ở địa điểm nào sẽ có đặc tính của địa điểm đó. Như zombie ở căn cứ quân sự sẽ có ngoại trang là quân nhân, zombie ở trường học sẽ có ngoại trang là học sinh, giáo viên, vân vân. Bối cảnh giả tưởng ở trong game là thế giới tận thế đầy xác sống. Thế nhưng lũ zombie không phải là thứ duy nhất anh em cần phải lo lắng và chú ý đến, bởi còn có những kẻ sống sót khác sẵn sàng động ao anh em bất cứ lúc nào. Ngoài ra, anh em sẽ không chỉ sử dụng một nhân vật duy nhất mà còn có thể sử dụng lên tới 3 nhân vật khác nhau. Các nhân vật có thể được tự do chuyển đổi qua lại để sử dụng và chiến đấu. Anh em nào yêu thích thể loại sinh tồn zombie nhưng đầy thử thách thì Lost Future là cái tên rất đáng để cân nhắc đấy. Tiếp tục là tựa game Wild Arena Survival, được phát hành toàn cầu bởi công ty Ubisoft Entertainment. Game sở hữu góc nhìn thứ 3 từ trên xuống, được đánh giá là một siêu phẩm sinh tồn arcade. Wild Arena Survival sở hữu đồ họa 3D sắc nét, đi kèm khoản tạo hình nhân vật, vũ khí, trang bị độc đáo cực hút mắt. Cùng với đó là từng chi tiết nhỏ trong bản đồ, hiệu ứng cháy nổ cũng như tạo hình nhân vật và âm thanh đều được đầu tư kỹ lưỡng. Vào game, anh em sẽ được chọn một nhân vật duy nhất. Tuy nhiên, trong quá trình chơi, anh em sẽ được mở khóa thêm 2 nhân vật còn lại. Game với tốc độ siêu nhanh theo vòng bo, anh em sẽ phải tận dụng hết kỹ năng chiến đấu để so tài cùng với 39 người chơi khác trong một trận đấu. Nếu yêu thích các tựa game bắn súng Battle Royale thì tại sao không thử Wild Arena Survival nhỉ? Thứ 8 là một tựa game đến từ nhà phát hành HD Entertainment, Sausage Man, hay còn được gọi với cái tên thân thương PUBG phiên bản xúc xích. Nói vậy cũng thấy được điểm nhấn của trò chơi là toàn bộ nhân vật ở trong game sẽ được mô phỏng theo đúng hình tượng cây xúc xích chứ không phải là con người như các game Battle Royale khác. Game có nền đồ họa 3D tươi sáng, các nhân vật được thiết kế cách điệu, chuyển động ngộ nghĩnh. Bản đồ trong game vô cùng rộng lớn với đầy đủ các cơ sở hạ tầng, nhà cửa, thành phố, trường học, nhà máy. Điểm thú vị của Sausage Man chính là vũ khí cận chiến ở trong game là những cái dĩa ăn hoa quả hay cái gậy bóng chảy. Hơn nữa, anh em còn có thể tương tác với môi trường trong game theo nhiều cách vô cùng hài hước, như ăn nấm để hóa khổng lồ, đẽo phao con vịt để tăng thêm máu, sử dụng tuyệt kỹ ninja để phân thân, hoặc múa hát để hồi máu cho bản thân và đồng đội. Sausage Man không sở hữu được đồ họa chân thực như PUBG mà đi theo hướng thiết kế đậm chất và hoạt hình vui nhộn nên cũng không đòi hỏi cao về yêu cầu cấu hình. Tuy nhiên thì điểm trừ lớn nhất hiện tại nằm ở máy chủ của game ở bên Trung Quốc, và anh em bên Việt chơi ping sẽ khá là cao, dao động từ khoảng 300 đến 500 nên lag là điều không thể tránh khỏi. Anh em cân nhắc trước khi tải game nha. Dreamland, tựa game đưa anh em lên tới sao hỏa trong vòng một nốt nhạc. Game sở hữu nền đồ họa 3D mang hơi hướng hoạt hình đầy màu sắc, hình ảnh chuyển động mượt mà, âm thanh nhẹ nhàng cực phù hợp nếu chơi giải trí. Hơn nữa, với góc nhìn từ trên cao xuống, có thể thấy được rõ hơn thế giới rộng lớn ở trong game. Tham gia vào game, anh em sẽ có nhiệm vụ xây dựng cho mình một căn cứ vững chắc ở cái nơi hoang vắng đấy. Tuy nhiên thì không phải anh em tự mình sắn tay bốc vác mà chỉ cần ngồi chỉ đạo các nhân vật của mình đi làm việc thôi. Nhìn chung thì đây là một tựa game sinh tồn của lối chơi vô cùng đơn giản dành cho anh em nào thích sinh tồn nhưng lại không thích cần não. Anh em cùng xem qua gameplay của Dreamland nha. Ok, và vừa rồi là top game mobile sinh tồn đầy mới lạ, anh em chơi và cảm nhận nha. Game hay thì cho sub game tôi một like, một subscribe để tiếp thêm nhiều động lực cho tôi ra nhiều video hay hơn nha. Video hôm nay đến đây thôi, chúc anh em chơi game vui vẻ.